Từ hàng chục ngàn năm về trước, khi trái đất vẫn còn ngập trong màn sương lạnh của thời băng hà, dọc theo các con sông lớn như Hồng Hà, Mã Giang, Cả Giang, đã có dấu chân của những người đầu tiên sinh sống trên mảnh đất mà ngày nay ta gọi là Việt Nam. Tại các hang động đá vôi ở Lạng Sơn, Yên Bái, Sơn La, Phú Thọ, các nhà khảo cổ đã tìm thấy vô số dấu tích, công cụ bằng đá ghè đẽo, xương thú, mảnh than tro. Những bằng chứng ấy cho thấy người tối cổ Homo erectus đã từng sống nơi đây từ 40.000 đến 30.000 năm trước công nguyên. Họ sống theo bầy đàn nhỏ, trú ẩn trong hang đá, săn bắt thú rừng, hái lượm quả rừng, bắt cá suối. Cuộc sống phụ thuộc hoàn toàn vào tự nhiên, hiểm nguy rình rập từ mọi phía, thú dữ, báo tố, đói khát. Nhưng chính trong gian khổ ấy, bản năng sinh tồn đã hình thành nên tính cần cù, kiên cường và sáng tạo, những phẩm chất đầu tiên của người Việt cổ. Từng tảng đá được họ ghè bằng những mảnh đá khác, tạo ra lưỡi rìu thô sơ, mũi nhọn để đâm cá và dao để cắt thịt. Những công cụ đầu tiên đó chính là bước khởi đầu cho nền văn minh nhân loại trên đất Việt. Qua hàng nghìn năm, con người nơi đây đã biết sử dụng lửa, một phát minh vĩ đại giúp họ nấu chín thức ăn, sưởi ấm trong đêm và xua đuổi dã thú. Từ những đốm lửa lập lòe trong hang đá, ánh sáng của nền văn minh đầu tiên đã bừng lên. Đó là khởi nguồn của dân tộc Việt Nam, sinh ra từ núi rừng, sông suối và ý chí vượt qua thiên nhiên khắc nghiệt. Trải qua hàng vạn năm tiến hóa, con người trên đất Việt không còn chỉ sống lang thang trong hang đá. Họ dần hiểu rằng thiên nhiên không chỉ là mối đe dọa, mà còn là nguồn sống. Những cánh rừng rậm, bờ suối, thung lũng màu mỡ trở thành nơi cư trú lâu dài. Con người biết chọn hang gần nguồn nước, biết tích trữ củ quả khi mùa mưa đến, và quan trọng hơn, bắt đầu tự tạo ra công cụ sinh tồn. Từ những mảnh đá nhỏ, họ mài cho sắc hơn, ghè cho vừa tay cầm, tạo ra rìu tay, dao đá, mũi giáo, cuốc đá. Đến giai đoạn sau, kỹ thuật mài nhẵn hai mặt đã ra đời, đánh dấu bước tiến quan trọng trong kỹ năng chế tác. Người Nguyên Thủy cũng biết làm gốm từ đất sét. Họ nặn bằng tay, nung bằng than củi. Những chiếc nồi, chiếc chum đầu tiên ra đời, giúp chứa nước, nấu thức ăn và cất giữ hạt giống. Từ đó, con người chuyển từ sống lang thang sang định cư, lập nên những khu làng nhỏ ven sông suối. Trong buổi tối tĩnh mịch, tiếng lửa nổ tí tách hòa với tiếng gió núi. Trẻ nhỏ quây quần quanh bếp, người già kể chuyện, người trẻ đẽo đá. Khung cảnh bình dị ấy đã diễn ra cách đây hàng chục ngàn năm. Đó là khi con người lần đầu biết sống cùng nhau, chia sẻ thức ăn, cùng săn bắt, cùng chống chọi báo tố. Những mối liên kết cộng đồng sơ khai ra đời, mầm mống đầu tiên của ý thức xã hội Việt cổ. Khoảng 10.000, 8.000 năm trước công nguyên, vùng đất Hòa Bình, Bắc Sơn, Thanh Hóa, chứng kiến sự ra đời của một nền văn hóa mới, văn hóa Hòa Bình, một trong những nền văn hóa tiền sử tiêu biểu nhất Đông Nam Á. Người Hòa Bình không chỉ săn bắt, hái lượm, họ đã biết trồng trọt. Họ trồng các loại củ, hạt và lúa dại trên nương, biết chọn giống, dự trữ hạt và thuần hóa động vật như chó, lợn, gà. Những người phụ nữ nặn gốm tinh xảo, tạo hoa văn bằng dây thừng, lá cây, khắc vạch hình xoáy tròn, những tác phẩm nghệ thuật đầu tiên của dân tộc Việt. Đời sống tinh thần cũng phát triển. Người Hòa Bình tin vào linh hồn, thần núi, thần nước và bắt đầu có nghi lễ chôn cất người chết cùng đồ dùng. Điều đó chứng tỏ họ đã có khái niệm về thế giới bên kia, về tình thương, sự gắn bó và niềm tin tâm linh. Cộng đồng cư trú ven sông, ven núi, chia sẻ thức ăn, cùng nhau canh tác, chế tác và bảo vệ lẫn nhau. Nhiều nhà khoa học quốc tế khẳng định, văn hóa Hòa Bình là gốc rễ của nền văn minh nông nghiệp Đông Nam Á, lan tỏa đến Thái Lan, Campuchia, Lào, Indonesia. Từ những hạt giống đầu tiên gieo xuống đất, con người đã biết tạo ra lương thực bằng chính đôi tay mình. Đó chính là bước ngoặt vĩ đại, đưa con người Việt cổ từ thời hái lượm sang nền kinh tế nông nghiệp, mở đầu cho nền văn minh lúa nước lâu dài sau này.
Tiếp nối hòa bình, khoảng 6.000 năm trước công nguyên, người Việt bước vào thời kỳ văn hóa Bắc Sơn, một giai đoạn tiến bộ rực rỡ. Người Bắc Sơn đã biết mài nhẵn công cụ hai mặt, chế tạo rìu, cuốc, dao, mũi giáo hoàn thiện hơn nhiều so với trước. Họ làm nhà sàn bằng gỗ và tre nữa để tránh thú dữ, sử dụng thuyền độc mộc để di chuyển qua sông. Người phụ nữ biết xe sợi, diệt vải, tạo nên trang phục sơ khai từ vỏ cây, cỏ và sợi lanh. Điều đặc biệt, văn hóa Bắc Sơn cho thấy xã hội bắt đầu phân hóa, có người chuyên săn bắt, người làm gốm, người đúc công cụ. Vai trò của người thủ lĩnh xuất hiện rõ ràng hơn, người mạnh mẽ, khéo léo, có tiếng nói trong cộng đồng. Người Bắc Sơn cũng biết trao đổi vật phẩm giữa các nhóm, mở đầu cho hình thức thương mại sơ khai. Nhiều hiện vật tìm thấy tại Bắc Sơn, Lạng Sơn, Thanh Hóa, cho thấy sự giao lưu rộng rãi với các vùng khác, chứng tỏ người Việt cổ đã có ý thức cộng đồng dân tộc sơ khai. Từ đây, nền văn hóa Việt cổ bước sang thời kỳ tiền kim khí, chuẩn bị cho thời đại đồ đồng và sự ra đời của nhà nước đầu tiên. Tiếp nối hòa bình, khoảng 6.000 năm trước công nguyên, người Việt bước vào thời kỳ văn hóa Bắc Sơn, một giai đoạn tiến bộ rực rỡ. Người Bắc Sơn đã biết mài nhẵn công cụ hai mặt, chế tạo rìu, cuốc, dao, mũi giáo hoàn thiện hơn nhiều so với trước. Họ làm nhà sàn bằng gỗ và tre nữa để tránh thú dữ, sử dụng thuyền độc mộc để di chuyển qua sông. Người phụ nữ biết xe sợi, diệt vải, tạo nên trang phục sơ khai từ vỏ cây, cỏ và sợi lanh. Điều đặc biệt, văn hóa Bắc Sơn cho thấy xã hội bắt đầu phân hóa, có người chuyên săn bắt, người làm gốm, người đúc công cụ. Vai trò của người thủ lĩnh xuất hiện rõ ràng hơn, người mạnh mẽ, khéo léo, có tiếng nói trong cộng đồng. Người Bắc Sơn cũng biết trao đổi vật phẩm giữa các nhóm, mở đầu cho hình thức thương mại sơ khai. Nhiều hiện vật tìm thấy tại Bắc Sơn, Lạng Sơn, Thanh Hóa, cho thấy sự giao lưu rộng rãi với các vùng khác, chứng tỏ người Việt cổ đã có ý thức cộng đồng dân tộc sơ khai. Từ đây, nền văn hóa Việt cổ bước sang thời kỳ tiền kim khí, chuẩn bị cho thời đại đồ đồng và sự ra đời của nhà nước đầu tiên.